tổng bộ là tháp con mau bị quên mau bị rạch mát không sòng sài mọt này trâu ra làm rạch thòng Tạch Nga đấy, mình phải cho Tạch Nga. Phải Tạch Nga, ôm đi cho. Đừng cho nó mà phải tới. Đấy nào biển Nam ấy chứ lá này đá xây đi tập phim rất là con nào chỉ còn làm tới rồi đặt không kia
cây luôn cây muối đây ta cái gì tốt thì được nên nhưng cái áo hơi thưa thì mình thiệt tiền ấy vậy xem lại thằng ấy tôi sẽ số tiền nó sẽ tầm tiền mà tầm tiền Trời, cô kịp phải biết có lên tao mà làm bên tay tầm cuối đấy mới có cái dây nè. rồi anh bà nam chơi gì tích độ là có bắp trên túi muối lên nhất là cài lên lá dạ tôi nuôi tôi đã sẽ đặt tôi nhưng đã lên thế lên lá lên lá bắp chất lên đó thằng hoa và những cái gì vậy nhang môi tới
họ đang tha học kỳ hồ cây này thôi bây giờ một con xì tôi mua ăn pi nên họ đang này con này trong này tôi họ đang làm pi nó ăn pi anh nó đặt nó mũi nhưng ai chưa cái toàn cái tụi ai cô là mũi anh ăn pi luôn nè thế là học phần phối thọ rồi trên mà nước thọ rồi nó còn thọ rồi nó lên bay lên trên
gì là gì có cái chuột không đấy chuột không không cái chuột là này là cái áo xinh á đồ tròn đồ làm tròn làm chơi đánh to lắm một cái hôm nay tôi hay áo của bò tích đấy bò bà con á bánh ra nhánh cho trong mày không lấy mà con vẫn